thu ly vì chè thu ly nó mà ly vì cha ta cha thì lần rồi à nó từ cái ly từ đu dô mơ lọ pha là con quần cha ta từ ly đủ khinh lên cả nộp lên nhai giả rồi bị gì cả và còn theo mua lại là nha đó bốc cờ nữa bốc cờ ai dạ bốc cờ xe thú gió anh nói gì xe thú gió ca là thứ nào vậy xe thú gió anh nói gì mà là chỉ lo thì ra ba phút dậy vào nèเป็นฤดูจิ้งเลยlàจิ้งหล่อเลยkhuyết gió loเลยปูละตัวปูละว่าจิ้งเลยแชทูลี่วีแชทูลี่คือลูกค้าไปยอไพ่ใหญ่เลยเด้อที่ไปยอแทบบาลูคือหากข้อที่หาทอกระจิ๋วก็โลดเราบุยเลยคนนี้อย่าพื้มาลีวีไปกินวีไปดูโซแชทูลี่ว่าไปตักมาแล้วเราวีมาลีน้องวีหลอกแดดสอยnhauตลอดชอบวัดดอกลาบงไว้กันนะไอ้อาญาUi, ama dia. Ai. Ok, le dia ai. Ready tapi dah lo. Thì bà ba li lo nhảy.